Sân bay Long Thành được nhắc tới như sân bay lớn nhất, hiện đại nhất Việt Nam. Một dự án mà chỉ cần nghe tên đã gắn với những con số khổng lồ, những bản vẽ hoành tráng và kỳ vọng kéo dài hàng chục năm. Nó được kỳ vọng sẽ giải tỏa quá tải cho sân bay Tân Sơn Nhất, đưa Việt Nam lên bản đồ trung chuyển hàng không khu vực, thậm chí cạnh tranh với những cái tên hàng đầu châu Á. Nhưng giữa tất cả những viễn cảnh rất lớn ấy, câu hỏi mà người ta quan tâm nhất lại cực kỳ đơn giản. Vậy khi nào sân bay Long Thành mới thực sự đi vào hoạt động? Và hoạt động rồi thì nó lớn top mấy ở trên thế giới? Với những công trình bình thường, người ta có thể khẳng định như thế này, xong là dùng. Nhưng với một siêu sân bay như Long Thành, câu chuyện lại hoàn toàn khác. Long Thành được thiết kế và thi công theo mô hình vận hành từng giai đoạn. Điều này có nghĩa là không tồn tại một khoảnh khắc, không giờ của ngày X, tháng Y, năm Z nào đó, sân bay bắt đầu hoạt động toàn bộ. Thay vào đó, nó giống như việc một cơ thể dần tỉnh giấc, từng bộ phận phải được kích hoạt, kiểm tra, chạy thử rồi mới vận hành chính thức. Theo tiến độ hiện tại, các hạng mục cốt lõi như nhà ga hành khách, đường băng, đài kiểm soát không lưu, hệ thống kỹ thuật trung tâm đều được yêu cầu hoàn thành trước giữa năm 2026. Sau mốc này, sân bay sẽ bước vào giai đoạn chạy thử, hiệu chỉnh, cấp phép, huấn luyện nhân sự và tổ chức các chuyến bay đầu tiên. Và thực tế nhất để dễ hình dung là cuối 2026, đầu 2027, Long Thành sẽ bắt đầu đón những chuyến bay thương mại đầu tiên, nhưng với quy mô có kiểm soát. Từ đó công suất sẽ được nâng dần theo thời gian và phân chia lưu lượng với sân bay Tân Sơn Nhất. Nhưng tại sao sân bay Long Thành không hoạt động toàn bộ? Có một lý do rất quan trọng khiến Long Thành buộc phải đi chậm, đó là đây là sân bay trung chuyển quốc tế chứ không phải là sân bay nội địa mở rộng. Một sân bay trung chuyển đòi hỏi độ chính xác gần như tuyệt đối, chỉ cần một trục trặc nhỏ về điều hành bay, băng chuyền hành lý, kết nối trung chuyển hay an ninh là cả chuỗi chuyến bay quốc tế sẽ bị ảnh hưởng dây chuyền. Vì vậy, các cơ quan quản lý buộc phải làm từng bước, từng kịch bản, từng mô hình giả lập trước khi cho phép tăng công suất. Một câu hỏi nữa rất nhiều người quan tâm đó là sân bay Long Thành lớn đến mức nào? Chắc chắn nhiều người sẽ khẳng định sân bay Long Thành lớn hơn sân bay Tân Sơn Nhất, nhưng lớn hơn cụ thể bao nhiêu? Ở giai đoạn đầu, sân bay Long Thành được thiết kế để phục vụ khoảng 25 triệu hành khách mỗi năm. Con số này nghe có vẻ cũng không quá lớn, nhưng thực ra đã tương đương hoặc vượt nhiều sân bay quốc tế lớn ở trong khu vực của chúng ta rồi. Khi hoàn thiện toàn bộ các giai đoạn, công suất thiết kế của Long Thành lên tới 100 triệu hành khách mỗi năm. Đây là con số đặt sân bay này vào nhóm rất hẹp ở trên thế giới, rất nhỏ trên thế giới, nơi chỉ có vài cái tên quen thuộc như Atlanta, Dubai, Tokyo Haneda hay là Heathrow. Điều đáng nói là Long Thành không chỉ được thiết kế cho hành khách mà còn cho hàng hóa, vận chuyển và trung chuyển liên lục địa. Đây chính là khác biệt căn bản so với cách Việt Nam từng xây dựng những sân bay trước. Nếu xét theo công suất thiết kế, khi hoàn chỉnh, sân bay Long Thành hoàn toàn có thể nằm trong top 10 sân bay lớn nhất thế giới. Trên thế giới hiện nay, số sân bay có khả năng xử lý trên 80 đến 100 triệu hành khách mỗi năm chỉ đếm trên đầu ngón tay. Phần lớn các sân bay lớn đều bị giới hạn bởi không gian đô thị, môi trường hoặc hạ tầng kết nối. Long Thành thì khác, nó được xây dựng trên một quỹ đất rất lớn, tách khỏi trung tâm đô thị, cho phép mở rộng gần như không giới hạn trong tương lai. Chính yếu tố này đã giúp sân bay Long Thành không chỉ lớn mà còn có dư địa để lớn hơn nữa. Hãy kể đến một vài sân bay lớn ở trên thế giới. Trước hết là Hartsfield Jackson, Atlanta, sân bay bận rộn bậc nhất thế giới trong nhiều năm liền. Atlanta mỗi năm phục vụ trên dưới 100 triệu hành khách, nhưng nó nằm lọt thỏm giữa một đại đô thị đã phát triển kín. Mỗi mét vuông mở rộng đều là bài toán cực kỳ khó về môi trường, giao thông và chi phí. Atlanta lớn nhưng gần như đã chạm trần. Tiếp đến là sân bay quốc tế Dubai, biểu tượng trung chuyển toàn cầu của Trung Đông. Dubai bứt phá nhờ vị trí địa lý và chiến lược hàng không cực kỳ táo bạo, nhưng nó cũng đang chịu áp lực tương tự. Không gian đô thị bao vây, đường băng và nhà ga phải khai thác với cường độ rất cao, ít dư địa để mở rộng thêm trong dài hạn. Chính vì thế, sân bay Dubai buộc phải xây thêm Al Maktoum ở vị trí xa hơn để chia tải. Ở những khu vực khác, sân bay Tokyo Haneda hay là London Heathrow đều là những sân bay khổng lồ về lưu lượng, nhưng cũng là ví dụ điển hình của việc lớn nhưng mà chật chội. Haneda nằm sát vịnh Tokyo, Heathrow nằm giữa vùng dân cư đông đúc bậc nhất châu Âu. Mỗi đường băng mới đều vấp phải phản đối của xã hội, kiện tụng môi trường và chi phí khổng lồ. Long Thành bước vào nhóm những sân bay lớn nhất thế giới với một xuất phát điểm hoàn toàn khác. Nó không phải là sân bay lớn vì đã đông sẵn, mà lớn ngay từ thiết kế. Quỹ đất rộng hàng nghìn hecta tách khỏi vùng lõi đô thị, cho phép quy hoạch nhiều đường băng song song, nhiều nhà ga độc lập và mở rộng theo từng giai đoạn trong nhiều thập kỷ mà không bị bóp nghẹt bởi nhà cửa xung quanh. Và chính điều này khiến Long Thành giống với những sân bay thế hệ mới hơn là các sân bay lịch sử. Nó không chỉ được xây để đặt mốc 80, 100 triệu hành khách hay mốc nào đó,
mà còn để duy trì và vượt mốc đó trong tương lai, điều mà rất nhiều sân bay hàng đầu hiện nay đang gặp khó. Trước khi Long Thành xuất hiện, Việt Nam đã gặp một điểm nghẽn rất rõ, không có sân bay trung chuyển đúng nghĩa. Tân Sơn Nhất thì quá nặng, nằm giữa thành phố, không thể mở rộng. Những sân bay khác như là Nội Bài, Đà Nẵng, Cam Ranh dù có phần hiện đại hơn nhưng vẫn chủ yếu phục vụ điểm đến chứ không phải là trung chuyển. Kết quả là gì? Muốn bay xa, muốn kết nối với toàn cầu, Việt Nam thường phải đi vòng qua Bangkok, Singapore, Hồng Kông, Seoul. Điều này khiến chi phí vận chuyển cao hơn, thời gian di chuyển dài hơn và vị thế của nước ta trong chuỗi hàng không bị hạn chế. Sân bay Long Thành được sinh ra để chấm dứt vai trò đi nhờ như vậy. Thay đổi đầu tiên và cũng dễ nhận nhất nằm ở bản đồ đường bay. Trước đây trong rất nhiều hành trình quốc tế, Việt Nam thường chỉ đóng vai trò là điểm cuối. Máy bay bay tới Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng rồi dừng lại. Muốn bay tiếp sang Úc, sang Đông Bắc Á hay châu Âu, hành khách và hàng hóa thường phải trung chuyển qua Bangkok, Singapore, Hồng Kông hoặc Seoul. Nói cách khác, Việt Nam đứng ở rìa mạng lưới chứ chưa nằm trên các trục chính. Khi sân bay Long Thành đi vào hoạt động với vai trò sân bay trung chuyển, vị thế đó đã bắt đầu đảo chiều. Việt Nam không chỉ còn là nơi đến mà trở thành nơi đi qua. Các hãng hàng không quốc tế có thể bay thẳng tới Long Thành, rồi từ đây tỏa đi tiếp Đông Nam Á, Đông Bắc Á, châu Úc hoặc ngược lại. Dòng chảy hành khách không còn mang tính một chiều mà hình thành một mạng lưới đan xen đúng nghĩa của một trung tâm trung chuyển. Sự thay đổi này không chỉ có ý nghĩa biểu tượng, một khi nằm trên trục trung chuyển, Việt Nam sẽ xuất hiện thường xuyên hơn trong lịch bay quốc tế, trong kế hoạch khai thác của các hãng lớn, trong chuỗi vận hành toàn cầu. Điều đó kéo theo lượng hành khách quá cảnh, lượng hàng hóa trung chuyển và cả dòng tiền dịch vụ mà trước đây chúng ta gần như nhường cho các sân bay khác trong khu vực. Tất nhiên nhường ở đây là nhường ở trong ngoặc kép. Về lâu dài, tác động lớn hơn nằm ở chính các hãng hàng không Việt Nam. Khi chưa có một sân bay trung chuyển đủ lớn, các hãng trong nước buộc phải tập trung vào bay ngắn và trung bình trong khu vực. Bởi bay đường dài rất tốn kém và rủi ro nếu không có đủ lượng hành khách trung chuyển để nuôi đường bay. Long Thành sẽ thay đổi điều đó. Khi có một điểm trung chuyển đúng nghĩa, các hãng hàng không Việt Nam có cơ hội mở thêm những chuyến bay liên lục địa, từng bước tham gia sâu hơn vào thị trường hàng không đường dài, thay vì chỉ đóng vai trò là người vận chuyển ở trong khu vực. Nhưng sân bay không chỉ là chỗ chở người. Với Long Thành, hàng hóa cũng là một phần cốt lõi chiến lược. Vị trí của sân bay này không phải là ngẫu nhiên. Nó nằm ngay gần những trục vận chuyển quan trọng nhất của miền Nam, cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải, các tuyến cao tốc kết nối Biên Hòa Vũng Tàu, hệ thống vành đai Thành phố Hồ Chí Minh cùng mạng lưới khu công nghiệp dày đặc của Đồng Nai, Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu. Sự kết nối này tạo ra một chuỗi liền mạch mà Việt Nam trước đây còn thiếu, đó là nhà máy kết nối với cảng biển, kết nối với sân bay và kết nối với thị trường toàn cầu. Khi những cái thứ này, chuỗi này vận hành trên chu, hàng hóa có thể đi thẳng từ khu công nghiệp cho sân bay hoặc cảng biển, rồi vươn ra thế giới mà không phải vòng vèo qua trung gian. Điều đó không chỉ giúp xuất khẩu nhiều hơn mà quan trọng hơn là xuất khẩu nhanh hơn, chi phí thấp hơn và chủ động hơn. Ở một tầm nhìn rộng hơn, Long Thành đặt Việt Nam vào một vị trí mới trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Thay vì chỉ là nơi sản xuất, Việt Nam dần trở thành mắt xích vận chuyển, nơi hàng hóa được gom, chia, trung chuyển và phân phối đi các thị trường lớn. Đây chính là bước chuyển từ vai trò công xưởng sang vai trò công xưởng gắn với trung tâm trung chuyển, một bước đi mà nhiều nền kinh tế trong khu vực đã thực hiện trước đó. Có những người sẽ nhìn vào con số đầu tư và tự hỏi, liệu có quá lớn không, có quá tốn kém hay không? Câu trả lời nằm ở tầm nhìn. Nếu chỉ nghĩ 5 đến 10 năm, Long Thành có thể trông to quá, lớn quá. Nhưng nếu tầm nhìn xa hơn một vài chục năm nữa, không làm mới và rủi ro, một quốc gia hơn 100 triệu dân nằm ở trung tâm Đông Nam Á không thể thiếu một sân bay trung chuyển cỡ lớn. Không có Long Thành thì Việt Nam mãi sẽ đứng ở ngoài những dòng chảy lớn nhất của hàng không và vận chuyển toàn cầu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.